kệ tỉnh thức. Biển đời nhiều sóng gió, tâm như ngọn hải đăng. Ai bình tĩnh sáng suốt vẫn giữ được thăng bằng. Ai biết sống giản dị, không tạo tác vọng cầu. Thấy pháp tánh như thị, đến đâu cũng nhiệm màu. Rắn bên ngoài đáng sợ, không bằng rắn trong lòng. Ai khéo chăn giữ rắn, mới tự tại thong dong. Như nhà không khéo lợp, ắt mưa sẽ dột vào. Tâm không khéo chánh niệm, phiền não sẽ lao xao. Nên nhìn lại chính mình, chớ quan tâm người khác. Thấy mình mới là minh, thấy người sinh ý ác. Mỗi khi xúc chạm việc đời, an là không động không rời tự tâm. Nhiên là giản dị uyên thâm, thong dong tự tại lặng thầm vô ngôn. Lăng xăng tra cứu nghĩa không, muôn đời chẳng gặp mất công kiếm tìm. Trở về tâm trí lặng im, bỗng nghe tiếng hót con chim gọi đàn. Khi mê cứ tưởng ta tu, tỉnh ra mới biết pháp tu một mình. Cái ta ảo tưởng vô hình, lăng xăng tạo tác tử sinh luân hồi. Pháp đến đi vô ngã, sao muốn thành của ta? Khổ lạc đều hư ảo, tìm kiếm chỉ tâm ma. Thầy nói lên sự thật, không lặp lại kinh thư. Ai mắt không nhiễm bụi, ngay đó thấy chân như. Quá khứ còn hay mất, tương lai có hay không? Cứ ngay nơi thực tại, trọn vẹn tâm pháp thông. Pháp vị thật vi diệu, tiềm ẩn trong mỗi người. Chỉ cần được khai mở, ngay đó thấy nụ cười. Thường sáng suốt biết mình, thấy nhiễm tịnh phân minh. Giữa thăng trầm suy thịnh, mỉm cười trước nhục vinh. Tội phúc tâm ý tạo, vui khổ liền thấy ngay. Đời như giấc mộng ảo, sao thoát khỏi trả vay. Tánh biết như bảo ngọc, luôn chiếu sáng trong tâm. Ngay khi rời vọng thức, thấy biết liền uyên thâm. Trong ngoài lặng lẽ chẳng vin đâu, sáng suốt hồn nhiên khỏi vọng cầu. Buông hết một phen đừng luyến tiếc, mới hay ngay đó thấy đạo màu. Mê đời nên mới chán đời, không mê không chán thảnh thơi cõi lòng. Khi tâm thanh tịnh sáng trong, bờ mê bến giác thong dong đi về. Vào chùa tâm tĩnh lặng, bước chân chẳng vội vàng. Vui trong niềm tỉnh thức, hạnh phúc thật nhẹ nhàng. Học đạo quý vô tâm, làm nghĩ nói không lầm. Sáng trong và lặng lẽ, giản dị mới uyên thâm. Giàu không phải là phúc, phúc do sống biết điều. Nghèo cũng không là tội, tội do ác tự chiêu. Giúp người qua khốn khó, ai ngờ giúp chính mình. Gieo nhân lành quả tốt, đạo lý thật phân minh. Không phải đời đáng chán, chỉ tại lòng chán đời. Không vọng cầu ảo tưởng, thực tại thật tuyệt vời. Con người là kẻ học nghề, mà thầy là nỗi ê chề đớn đau. Không ai tự biết mình đâu, nếu chưa từng trải đớn đau nhiều bề. Tình trường duyên tan hợp, như gió thổi sóng trao. Đừng gượng cầu lấy bỏ, đừng níu giữ chiêm bao. Sân do duyên sanh khởi, nhưng nhân chính là ta. Quay về nhìn thái độ,
chớ nhìn cảnh duyên xa. Lành thay tâm chỉ thấy mọi hiện tượng đến đi, mỉm cười không dao động, xá gì chuyện thị phi. Ai thường biết chánh niệm, trọn vẹn với chính mình, tỉnh thức trong thực tại mới thoát khỏi vô minh. Chịu khổ để thấy khổ mới biết tu. Nếu chưa thấy khổ đế, sống một đời như mù. Lành thay thường thấy biết, thân tâm cảnh rõ ràng, trong pháp không phóng dật, an lạc sống nhẹ nhàng. Phật pháp ở trong ta, không phải tìm đâu khác. Biết mình pháp không xa, ngay thực tại đang là. Cuộc đời là vị thầy, dạy biết bao chân lý, chính nước mắt vơi đầy là những lời khai thị. Thường chánh niệm tỉnh giác, thấy các pháp đến đi, phiền não sinh liền diệt, tánh thấy vẫn vô vi. Trải qua những bước thăng trầm, mới hay bậc trí giữ tâm làm đầu. An nhiên giữa cuộc bể dâu, khổ đau nhẫn được đạo màu chẳng xa. Tỉnh giác ngay đây chớ vọng cầu, chân nhân vốn sẵn mãi tìm đâu. Ngỡ đợi tương lai tìm diện mục, nào hay ngay đó thấy đạo màu. Khởi vọng tìm chân, chân cũng vọng. Hồi đầu thấy bến, bến ngay đầu. Nếu biết vầng trăng luôn sáng tỏ, tìm chi đom đóm giữa canh thâu. Hàng ngày biết thọ biết thân, biết tâm biết cảnh tham sân biết liền, biết ngã chấp biết tùy miên. Ngay nơi thực tại hiện tiền thoát ra. Hòa thượng Viên Minh, nguồn trung tâm hộ tông.org.